phanh. Mở hết cánh để phanh. Thưa quý khách, chào mừng quý khách đến với sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Bây giờ là 2 giờ 25 phút chiều. Nhiệt độ bên ngoài là 24 độ C. Quý khách lưu ý ngồi yên tại chỗ, cài chặt dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn đã tắt. Cẩn thận khi mở ngăn hành lý, kiểm tra kỹ tư trang và tuyệt đối không mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của nhân viên. Hành khách sử dụng dây an toàn cho em bé vui lòng để lại tại ghế ngồi hoặc gửi cho tiếp viên tại cửa máy bay. Cơ trưởng Nguyễn Minh Quốc, tiếp viên trưởng Vinh Quang và phi hành đoàn xin cảm ơn quý khách đã tin tưởng lựa chọn hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên Liên minh hàng không SkyTeam. Chúng tôi hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho khách và cộng đồng, đề nghị quý khách tuân thủ các quy định phòng chống dịch tại điểm đến và nơi cư trú. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, welcome to Nội Bài International Airport, Hanoi. It is now 25 past 2 p.m. The outside temperature is 24 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft completely stops and the fasten seatbelt sign has been turned off. Take care of your belongings and ensure the contents do not fall out when opening the padlockers. You are requested not to open the aircraft door unless instructed by the cabin crew. Please leave infant seatbelts at your seat or return to cabin crew. We hope you have enjoyed your flight with us. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Nguyễn Minh Quốc, Purser Vinh Quang, and all crew members would like to say goodbye to you and wish you a pleasant stay in Hanoi. We look forward to seeing you again soon. In order to protect community's health, you are required to strictly follow epidemic prevention regulation on arrival and in your residence. Thank you.